Cục 749 xử lý vụ đấu pháp với âm dương sư đảo quốc. Tin đồn lan rộng, âm dương sư đảo quốc một lần nữa âm mưu phá hoại long mạch của chúng ta. Ngay tại Trịnh Châu, chúng đối đầu với cao thủ của Nam Đại môn phái, khai màn một trận chiến thần ma đại chiến lớn nhất thế kỷ này. Đầu tiên, chính cục 749 nhận được mật báo, liền thông báo trước cho cao thủ của Nam Đại môn phái, bày thế trận ngũ hành. Vậy cuối cùng, chúng ta thắng hay thua? Xin mời quý vị lắng nghe, tôi kể từ đầu. Tương truyền cục 749 thành lập tháng 9 năm 1974, là một bộ phận cực kỳ bí ẩn của đất nước. Mục đích ra đời của cục 749 chính là chuyên trách xử lý những sự vụ xảy ra trong dân gian, mang tính chất siêu tự nhiên và cả những hiện tượng kỳ lạ mà khoa học không thể nào lý giải nổi. Và giờ mời bạn ăn miếng bánh uống miếng nước. Chúng ta bắt đầu vào câu chuyện. Hồ sơ cục 749, những kỳ án tâm linh chưa bao giờ tiết lộ. Hôm nay, mã hồ sơ chúng ta mở lần này là 20220720. Mật danh: Năm Đại môn phái đấu pháp với âm dương sư. Lưu ý, nội dung video chưa được kiểm chứng, thuần túy hư cấu, hãy xem với tinh thần tỉnh táo. Từ nhỏ tôi đã theo sư phụ tu luyện trên Trung Nam Sơn, vì tôi là đệ tử của đạo môn Trung Nam Sơn. Mỗi ngày chưa tờ mờ sáng đã thức dậy luyện khí thổ nạp, buổi trưa vẽ phù, chiều ta rèn luyện bản mạnh pháp khí, thanh kiếm đào mộc. Sư phụ tự tay đẽo gọt từ cây đào trăm tuổi, trên thân kiếm khắc dày đặc trấn hồn phù văn. Cuộc sống tu hành trên núi tuy thanh đạm khổ cực, nhưng lòng lại thấy bình yên lạ thường, không có sự bon chen toan tính của chốn phàm trần, không mưu mô, không tráo trở. Những lúc rảnh rỗi, đại sư huynh thường kể cho tôi nghe chuyện xưa của thầy trò, vì đại sư huynh hay theo sư phụ ra ngoài. Huynh thường nói sư phụ là bậc ẩn sĩ trọng lượng ở núi này, nhưng chưa bao giờ tiết lộ cụ thể là ai. Mãi đến năm tôi 16 tuổi, sư phụ cứu một dân làng bị tà mị nhập thân. Tôi tận mắt chứng kiến, sư phụ chỉ cần một tiếng niệm chú, sấm sét liền giáng xuống. Tôi mới chạy theo hỏi đại sư huynh. Lúc đó đại sư huynh mới thú nhận, sư phụ chính là một trong những người sáng lập cục 749. Lúc bấy giờ, tôi vẫn chưa hiểu cục 749 làm gì. Cho tới năm 1996, ở vùng biên giới Vân Nam, sư phụ một mình đơn độc, đối đầu với 17 âm dương sư của đảo quốc. Trở về, toàn thân đẫm máu, xương sườn trái gãy 3 chiếc, suýt không qua khỏi. Kể đến đây, đại sư huynh siết chặt nắm đấm, nghiến răng căm hận. Bọn chúng không chỉ hại người, mà còn muốn đoạn long mạch của ta. Về sau trong kho cổ tịch của môn phái, tôi tìm thấy ghi chép về long mạch. Trong đó có một đoạn viết về long mạch nước láng giềng bị phá hủy thảm khốc ra sao. Mấy chục năm trước, khi quỷ lùn chiếm bán đảo láng giềng, đội âm dương sư lập tức thức đêm khảo sát, tìm thấy một chi long mạch trên trường Bạch Sơn của ta. Chi nhánh này từ trường Bạch Sơn kéo dài sang đất láng giềng. Tại đó ngọn núi mang tên Bạch Đầu Sơn cũng là một long mạch thiêng của đất láng giềng. Chi long mạch này gắn liền với vận mệnh quốc gia láng giềng. Quỷ lùn lấy cớ làm đường, bắc cầu. Tại đầu rồng, thân rồng và đuôi rồng 3 vị trí, mỗi nơi đóng xuống một chiếc đinh trận rồng dài 9 thước 9 tấc. Chiếc đinh đó không phải đinh thường, mà đúc từ binh khí của những tên lính quỷ đã chết trận, nấu thành mũi đinh nhọn hoắt, khắc chi chít những lời ác chú. Bên dưới còn chôn xương sọ sĩ quan địch. Độc ác hơn nữa, chúng dọc theo long mạch, cứ 3 bước lại chôn một chiếc đinh chói rồng dài 3 tấc. Tổng cộng 999 chiếc. Cổ tịch chép lại ngày những chiếc đinh chấn rồng được đóng xuống. Núi non bán đảo láng giềng rung chuyển suốt một đêm. Cá dưới sông lật bụng chết trắng. Một dải long mạch đứt đoạn. Từ đó vận nước láng giềng suy bại, cuối cùng Nam Bắc phân ly, lấy vĩ tuyến 38 làm ranh giới, cắt đôi sơn hà, trở thành hai quốc gia riêng biệt, tức là đất nước láng giềng và xứ Kim Chi ngày nay, đến tận bây giờ vẫn như nước với lửa. Năm xưa quỷ lùn xâm lược ta, chúng cũng định làm vậy. May nhờ cao thủ của môn phái ta cùng các bậc tiền bối đạo môn khác xả thân phá trận, mới khiến quỷ lùn không thể đắc chí. Khi đại sư huynh nói câu đó, giọng huynh run rẩy không thành tiếng, nhưng bọn quỷ lùn không chịu từ bỏ. Chúng lại trở về rồi. Chưa bao giờ tôi nghĩ những lời đó sẽ ứng nghiệm lên chính bản thân mình vài năm sau. Đó là ngày 18 tháng 7 năm 2022. Tôi đang cùng các sư huynh luyện dẫn lôi thuật trên đỉnh núi, thì sư phụ đột ngột lao ra từ phòng luyện đan. Chưa bao giờ tôi thấy sắc mặt sư phụ trầm trọng đến thế. Sư phụ nói gọn lỏn: đi, lấy pháp khí, mang đủ bùa chú, đi Trịnh Châu ngay. Chậm trễ là không kịp nữa. Chúng tôi chạy theo sư phụ xuống núi. Lên tàu hỏa mới biết sự thật. Hóa ra sư phụ nhận được mật lệnh từ cục 749, thông báo một nhánh âm dương sư đảo quốc gần đây đang âm mưu phá hoại hàng chục thành phố trên đất ta. Nhánh âm dương sư này bắt nguồn từ đời Đường của ta, nhưng sau khi học được, bọn chúng đã lạc vào tà đạo. Bên ngoài, chúng giả danh tổ chức hoạt động văn hóa anime, nhưng âm thầm thi triển pháp thuật phá hoại. Chúng trồn ác linh phạm tại hiện trường,
hút hơi người qua lễ tế, âm mưu thức tỉnh oan hồn tử tội chiến tranh. Những tên chiến phạm quỷ lùn đã chết trong Thế chiến II, còn độc ác hơn nữa. Vị trí của hàng chục thành phố đó khi nối lại, vừa khớp với hình dạng đất đai của đảo quốc. Chúng muốn nhân đây bày trận tỏa long, dùng oan hồn chiến phạm làm chốt khóa, xiềng chết long mạch của ta, đoạn vận quốc, cắt đứt cơ đồ. Lũ cặn bã kia thực sự coi Hoa Hạ không có người sao? Đại sư huynh siết chặt thanh kiếm đồng, còn tôi tay khẽ đặt lên thanh kiếm đào mộc trong ngực, lòng vừa uất hận vừa rờn rợn. Trong buổi La Thiên Đại Tiếu năm nào, tôi đã từng nghe bậc tiền bối võ đang nói, một khi tỏa long trận thành hình, nhẹ thì ngũ cốc mất mùa, dịch bệnh tràn lan, nặng thì vận nước suy tàn, núi sông rung chuyển, đây là tà trận có thể hủy diệt một quốc gia. Khi tàu đến ga Trịnh Châu, tôi bị quang cảnh ở quảng trường làm cho sững sờ. Khắp nơi là những người khoác đạo bào, mang tăng y, lại còn có những người trông như ông lão bình thường, nhưng tay nắm chặt la bàn và phù khí, thắt lưng treo đầy pháp khí. Ngay cả bậc thủ lĩnh đạo gia ẩn cư nhiều năm, Thanh Huyền Thiên Sư cũng đã có mặt. Thanh Huyền Thiên Sư năm đó đã 103 tuổi, tóc bạc trắng như xương, nhưng lưng vẫn thẳng tắp như tùng, tay chống một chiếc gậy đẽo từ gỗ lôi tích, đầu gậy khắc hình thái cực đô. Mắt Thiên Sư không còn sáng nữa. Năm xưa, khi người chưa tới 30 tuổi, mấy chục người đồng môn lên đường đến Đông Bắc đối đầu với quỷ lùn. Trong cuộc đấu pháp với Âm Dương Sư, không tới 10 người trở về. Đôi mắt của người bị huyết chú của Âm Dương Sư giáng xuống mà hỏng đi. Đến nay, mỗi khi cảm nhận hơi khí tà mị, mắt người lại đỏ hồng lên. Trận pháp lần này do Thanh Huyền Thiên Sư đích thân bày thế. Người chia Trịnh Châu thành 5 phương vị, tương ứng với ngũ hành kim mộc thủy hỏa thổ. Phía đông thuộc kim, do các võ tăng Thiếu Lâm trấn giữ, dùng kim cương chú lập khiên. Phía tây thuộc thủy, do tu sĩ phái Lao Sơn trấn thủ, dùng thủy long thuật bày trận. Phía nam thuộc hỏa, do đạo sĩ Long Hổ Sơn trấn thủ, dùng thiên hỏa công kích. Phía bắc thuộc thổ, do tán tu phái Mao Sơn trấn thủ, dùng địa mạch trận ổn định trung tâm. Thuộc mộc, do nhánh Trung Nam Sơn của chúng tôi trấn giữ, dùng sinh cơ thuật bổ sung trận pháp và trận nhãn, cốt lõi của toàn bộ trận pháp, đặt trên nóc tòa nhà cao nhất ở trung tâm Trịnh Châu, do Thanh Huyền Thiên Sư đích thân trấn thủ. Sau khi sư phụ bàn bạc với Thiên Sư, người giữ tôi và đại sư huynh ở lại bên cạnh Thiên Sư. Hai đứa còn trẻ, mắt tinh, hãy giúp ta theo dõi khí tà bốn phía. Thiên Sư vỗ nhẹ lên vai tôi, bàn tay người rất lạnh, nhưng lực rất mạnh. Đừng sợ, long mạch Hoa Hạ không phải ai cũng có thể đụng tới. Chiều ngày 20 tháng 7 năm 2022, lúc 3 giờ, bầu trời Trịnh Châu sụp xuống. Không phải ẩn dụ, mà thực sự như trời đang sụp. Vốn là buổi chiều nắng đẹp trong veo, chỉ trong nháy mắt, mây đen vần vũ kéo đến. Sấm chớp giật liên hồi, trong màn trời đen kịt, từng tia sét xé toác bầu không khí. Tất cả xảy ra đột ngột đến khó tin. Lạ hơn cả là màu sắc của những tia sét đó, lúc đỏ thắm, lúc tím thẫm, y hệt cảnh thần ma giao chiến trên phim. Người dân vô tình đi đường gần đó, sợ hãi, vội vã chạy vào các cửa hàng hai bên. Tiếng sấm rền vang, cửa kính kêu rung bần bật, mặt đất dưới chân cũng rung chuyển. Ghê rợn hơn nữa, trong tầng mây, một làn sương màu huyết trào lên, thoảng ra mùi tanh của máu, nồng nặc không thể tả. Đúng lúc đó, bầu trời đột ngột tối sầm lại, không phải tối dần dần, mà tắt ngấm trong tích tắc, như có ai lấy tấm vải đen phủ trùm lên toàn bộ Trịnh Châu. Gió cuốn theo cát, táp vào mặt kính các tòa nhà. Nghe rào rào, Thiên Sư bỗng đứng bật dậy, tay rút từ trong tay áo ra một thanh kiếm. Đó chính là bản mệnh pháp khí của người, Trảm Tà Kiếm. Thân kiếm ánh lên sắc vàng pha bạc, tỏa hào quang trắng mờ ảo. Trên thân kiếm khắc 4 chữ: Trảm yêu trừ ma, được người hóa bằng chính tinh huyết của mình thuở còn trai trẻ. Đến rồi, tiếng Thiên Sư không cao, nhưng khiến gáy tôi lạnh toát. Tôi ngước nhìn về phía đám mây xa, chỉ thấy một tia sét đỏ thắm như máu, cuộn mình tựa độc xà, xé toang từ tầng mây lao xuống, nhắm thẳng vào đám khói trận trên đỉnh tòa nhà. Tia sét đó không có hình dạng bình thường, nó vặn vẹo, uốn khúc như vô số bóng người đang vật vã quằn quại bên trong, thoảng ra mùi tanh lợm. Đúng là mùi của ác linh đang hiện hình. Thiên Sư thét lớn một tiếng, giơ tay phóng Trảm Tà Kiếm vút ra. Kiếm quang bọc lấy bạch quang, lao như thiên thạch, đâm thẳng vào tia huyết sét. Một tiếng xé toạc không khí, mùi khét nồng bốc lên trong không trung, như có thứ gì đó đang bị thiêu cháy. Huyết sét bị kiếm quang chặn lại một nhịp, nhưng không yếu đi, ngược lại còn dữ dội hơn. Chúng bổ thêm mấy tia sét nữa, nhắm vào 5 phương vị của Trịnh Châu mà lao xuống. Thiên Sư lần nữa kết ấn, chỉ chú. Tiếng hô ngũ hành trận vang khắp toàn thành Trịnh Châu. Tôi nhìn về phía đông, chỉ thấy các võ tăng Thiếu Lâm chắp tay niệm chú. Ánh kinh quang bùng phát từ thân họ, kết thành một tấm kim cương khiên, chặn đứng tia huyết sét đang xé xuống. Phía tây, các tu sĩ Lao Sơn giơ tay vẩy một cái, một con thủy long từ Hoàng Hà vọt lên, cuốn chặt lấy một tia sét khác. Phía nam, đạo sĩ Long Hổ Sơn tung ra thiên hỏa, lửa thiêu đốt cháy tơi bời những tia huyết sét. Phía bắc,
Tán tu Mao Sơn dậm mạnh chân xuống đất. Mặt đất dựng lên tường thổ, ngăn huyết sét dội lại bên ngoài. Tôi và đại sư huynh cũng không ngồi yên. Tôi rút bát quái kính ra. Phản chiếu ánh dương quang thẳng vào huyết sét. Dương khí khắc tàn mị, đại sư huynh vung kiếm đồng, bổ ra 3 đạo kiếm khí, lấp vào những chỗ hở của trận pháp. Từ trong huyết sét vọng ra tiếng gào thét, không phải tiếng sấm, mà như vô số sinh linh đang khóc hú, gào thét thảm thiết. Nghe xong tóc gáy dựng đứng. Bầy oan hồn chiến phạm muốn thoát ra, nhưng ngũ hành trận tựa con rồng sắt, dù húc thế nào cũng không thể phá vỡ. Màu huyết sét nhạt dần, từ đỏ thẫm chuyển sang hồng nhạt, cuối cùng gần như trong suốt. Thiên sư bỗng hét lớn, phá. Ngón tay kết ấn phá tà tuyệt trảm, tà kiếm xoay tròn một vòng trong không trung, bổ ra một đạo kim quang sắc như lưỡi hái tử thân, đâm thẳng vào trung tâm của tia huyết sét. Một tiếng nổ long trời lở đất, huyết sét vỡ tan, tan thành vô số mảnh vụn đen tuyền, rơi xuống đất, hóa thành tro bụi, không để lại dấu vết nào. Bầu trời bắt đầu sáng lại, mây đen tan dần như bị gió cuốn đi. Khoảng hơn 5 giờ chiều, mặt trời cuối cùng lại ló dạng, ánh nắng chiếu xuống ấm áp trên da thịt, nhưng mỗi người trên nóc tòa nhà, lưng áo đều đẫm ướt mồ hôi lạnh. Thiên sư chống gậy, khẽ ho 2 tiếng rồi nói, bọn âm dương sư đảo quốc bày trận này đã phạm vào thiên lý, không quá 3 ngày chúng sẽ không sống nổi. Rồi người nói thêm, mối thù của môn phái năm xưa hôm nay coi như đã trả xong, tâm nguyện của ta cũng đã toại nguyện. Về sau tôi mới biết, dù trận đấu pháp lần này ta thắng, nhưng cái giá phải trả cũng không nhỏ. Về phía đông, các võ tăng Thiếu Lâm, 3 người bị oan khí của ác linh làm tổn thương nội tạng. Về phía tây, các tu sĩ Lao Sơn, 2 người hao kiệt nguyên thần vì điều khiển thủy long thuật, nằm bệnh nửa tháng mới hồi phục. Đại sư huynh cũng không khá hơn, huynh ấy cố lấp chỗ hở phía nam, đứng thẳng gánh nguyên một tia huyết sét bằng thân xác. Trở về, phun ra 3 ngụm máu, hôn mê 3 ngày liền, tỉnh dậy còn phải dựa vào đan dược của sư phụ dưỡng thương. Còn những người qua đường ở ngoài phố, chưa kịp rút điện thoại ra chụp ảnh, bầu trời đã tạnh bổng. Ánh nắng tức thì đổ xuống trên bầu trời Trịnh Châu. Khoảnh khắc hôm đó, bất kỳ ai đang ở ngoài đường chắc hẳn đều thấy điều kỳ dị. Về sau phía chính quyền thông báo đây là hiện tượng thời tiết do đối lưu khí quyển cực đoan gây ra, nhưng tôi biết đó không phải thiên tai, mà là nhân họa, một trận đấu pháp sinh tử liên quan đến vận mệnh quốc gia. Ngày thứ 3 sau khi tôi về lại Trung Nam Sơn, tin tức đưa tin núi lửa ở Chiba của đảo quốc bùng phát, dung nham chảy dài hàng chục cây số, nhấn chìm các làng mạc lân cận. Sư phụ đang ngồi tĩnh tọa, nghe tin, chậm chậm mở mắt ra, thốt lên một câu, thiên đạo luân hồi, thương thiên há dung kẻ ác, tác ác dù có thể sống sót, nhưng tự chuốc họa thì không thể thoát, đây là báo ứng chúng xứng đáng nhận. Dùng tà thuật hại người, rốt cuộc chỉ tự rước họa về thân. Bây giờ mỗi lần nhớ lại buổi chiều năm 2022 ở Trịnh Châu đó, tôi vẫn còn nhớ rõ ánh trắng của trảm tà kiếm, linh quang của ngũ hành trận, và câu nói của Thanh Huyền Thiên Sư, long mạch hoa hạ của chúng ta được vô số tiền nhân dùng mạng sống mà giữ gìn. Quỷ luôn muốn đoạn đi, hãy hỏi xem những tu hành giả như chúng ta có đồng ý không đã. Trận huyết sắc kinh lôi năm đó không phải thiên tai, mà là các tu hành giả hoa hạ dùng thân mình giữ lấy vận nước. Được rồi, bánh nước đã cạn, video đến đây cùng hết. Cảm ơn các bạn đã xem hết hồ sơ lần này. Các bạn muốn xem thêm những video nội dung như thế này, hoặc các video có nội dung tương tự thì hãy thích và đăng ký kênh nhé. Hẹn gặp lại ở hồ sơ tiếp theo.